Cài con này chắc là mình gắn thêm một card NAS để cho nó thông ra mạng đi ha, vì mình phải tải cái bộ suột về để mình cài. Chắc là mình cài trên, đúng ra thì cái con này phải là một cái con server database riêng chứ không ai cài database chung DC nha, vì như vậy nó sẽ làm nặng cái con DC của mình lắm. Nhưng mà ở đây thì do đang làm lab thì thôi mình cứ cài lên đâu luôn, cài lên con DC luôn, hiểu không? Chứ sau này thường mình nên tách ra. Nguyên tắc đó là thằng Windows Server nó xây dựng mỗi một cái role là mình nên cài trên một cái server riêng, mỗi role là một server riêng để đảm nhiệm ở server nào thì đảm nhiệm đúng role đó thôi. Nhưng do mình máy móc mình không đủ mạnh để mình chạy từng role từng server thì mình tạm mình xài chung ha. Chứ sau này nếu mình tách ra được thì cái role đó nó chạy sẽ nhanh hơn thôi. Rồi thì chắc là mình sẽ gắn thêm card mạng vô, ép thêm card mạng vô nha. Mình ép thêm cái card NAS vô để mình làm, để cho cái máy này nó thông ra mạng để mình lên mạng mình tải bộ suột về ha. Rồi nó thông mạng internet rồi nè ha, mình tải cái bộ suột này về ha để mình cài thôi. Mình tải bộ này nè ha, tải về ở dưới máy này đi, rồi mình chép lên máy chủ mình cài cho nó nhanh, chứ đứng trên máy chủ mình tải nhiều khi nó cũng chậm á. Mình chép cái bản này lên, chép bỏ lên con server, chứ mình đứng trên máy chủ mình tải vẫn được nha. Thường thì cái con này đó là cái bộ phận coding nó làm, mình chỉ quản trị tiếp nó thôi, về việc quản lý và backup database, di chuyển MyRay gì đó. Rồi thì đây là cái file cài đặt của nó, thì mình tiến hành mình cài đặt thôi. Cái con này thì nó nặng lắm, nó cũng gần cả 100 chứ không ít ha. Là nó cài online á, nó cài online, nó chỉ là cái file cài nhưng mà lúc cài là nó bắn online, nó cài nó cài cũng lâu lắm. Cái bản mới nhất giờ nó là 2022 ha. Mình xếp mình cài thôi. Rồi cài thì nó sẽ cài OC của mình ha, nó chiếm dung lượng là download size là 1 GB mấy nè, phải không? Nhưng mà nó tối thiểu thì phải là bao nhiêu DB. Rồi bấm Intron cho nó cài thôi. Nhớ máy phải online đi nha, không online thì không được nha, phải online mới được ha. Còn tiến trình cài thì cứ chờ thôi ha, rồi nó đi lâu cho mình thôi. Máy bạn nào nhanh thì cài nhanh, người nhiều khi máy bạn nào chậm, đường truyền mạng chậm thì nó chậm thôi. Rồi cài được cái công cụ quản trị SQL thì mình phải download cái tool SSMS này về ha. Mình bấm vô cái tool này để mình kết nối, để mình tải cái tool này về mình cài ha. Đây nó có cái công cụ này, bạn download về thôi ha. Thì không, chỉ đơn giản là mình bấm mình chạy setup thôi, mình run nó cho nó chạy thôi ha, mình cài đặt thôi. Rồi tiến trình cài này bấm Intron cài thôi. Nhớ cái quá trình cài thì mình cứ cho nó cài thôi. Nó tải thì mấy cái này nó tự nó cài hết nha, nó cài xong rồi mình đóng lại thôi. Rồi chỗ này, cửa sổ này mình đóng lại luôn ha. Rồi thì cái kênh này mình bỏ được rồi, không cần nữa. Rồi kiểm tra coi nó có cái bộ Studio chưa ha. Nó có cái bộ SQL Studio đây là ok nè. Rồi thì có hai cái thao tác quản lý mà mình cần quan tâm, đó là backup và restore database ha. Đó là hai cái thao tác rất là quan trọng đối với một cái người quản lý database. Thì chỗ này thì khi các bạn cài SQL Server ra thì nó sẽ có một cái thư mục rất là quan trọng ha, đó là mình vô C program file ha, để mình quan sát cái đường dẫn này. Mình vô C program file thì trong đây nó có MySQL Server, cái này là cái bản mới nhất mình là 16 đây nè ha. Rồi thì trong đây nó có thư mục data đó, thì cái thư mục này rất là quan trọng. Thư mục data này là nó chứa tất cả các database của thằng SQL Server. Và thường là sau này mình phải đi backup cái thư mục này nè, mình phải lập lịch, nói chung mình phải lập lịch mình backup sao đó để nó backup được cái database này ha.
để làm cái thao tác phục hồi database thì mình sẽ lấy một cái database mẫu trên mạng mình làm thử. Còn sau này là khi mà mình có database backup rồi thì mình lấy cái đó mình phục hồi thôi. Còn hiện tại do mình chưa thiết kế, database thì có thể là mình chưa có database mẫu để mình backup ra. Do đó giờ tạm thời là mình sẽ lấy cái database này mình restore lại ha. Rồi thì ở đây nó có một cái database mẫu để cho mình thực hành, đó là mình tải cái database Nordwind này về ha, để mình tập backup thử, rồi mình tập restore thử, rồi mình tập backup thử ha. Rồi để bạn tải cái database về, download về thôi. Rồi tương đối cũng khá nhanh. Rồi đây là cái database Nordwind, giải nén ra. Rồi ở đây nó có cái file chấm bắc này, giải nén ra. Rồi thì đây là cái file database, đây là database mẫu thì nó có khoảng 30 mấy thôi. Cái file này làm sao mà mình backup được? Thường thì cái thằng SQL Server khi nó backup ra đó thì cái file đuôi backup của nó là đuôi là chấm bắc. Làm sao từ cái file database này mình restore lại cho người ta để người ta có lại cái database ban đầu thì mình phải restore nó ha. Người ta đưa một cái database, người ta kêu là restore nó lại đi ha, restore nó lại vô cái server thì mình phải biết chép nó bỏ vô đâu để restore lại thành công. Rồi vậy là tôi sẽ chép cái file này ha, vô server thì các bạn sẽ đi kiếm cái đường dẫn này đó để mình chép vô cho nó đúng chỗ thì mình mới restore được. Đây thuộc backup ha, thư mục backup nó chưa có gì trong đây hết trơn nha, mình sẽ chép cái file back này vô đây rồi chép đúng chỗ nha, đúng thuộc backup ha. Cái database chỗ này đó, thì trong database ở đây nó sẽ có những tính năng như là restore database nè. Đó, ở đây mình không có tạo database, mình restore database đây, phần database nha. Hiện tại database ở đây thì nó có những database hệ thống, ha. Mặc định khi các bạn cài SQL Server ra thì nó chỉ có 4 cái database mẫu thôi, nhưng mà đây database của hệ thống thì mình sẽ restore cái database đến đây, restore. Đây chỗ này mình chọn revive rồi mình bấm 3 chấm chỗ này, chỗ này mặc định là nó đã chọn mình backup đây rồi thì có cái file Nordwind của mình nãy đây nè, mình có chép vô thì mình lấy cái database này rồi nó restore lại cho mình. Rồi thì tới đây ok ha, bấm ok chỗ này. Rồi đó, nó đã có option restore chỗ này. Ok để mình cho nó thực hiện restore. Rồi nó báo là cái quá trình restore database đã thành công. Ok ha. Rồi vậy mình có một cái database Nordwind chỗ này, thì đây là database. Thì trong database thì nó sẽ có rất là nhiều table chỗ này ha. Còn những table này là gì? Lập trình để tạo table này như nào, tạo quan hệ trên những cái table này như nào, thì các bạn phải học lập trình SQL ha. Rồi vậy tới đây là mình đã restore database thành công, thì nó có một cái nút new query để lập trình truy vấn, thì mình bấm new query này rồi mình lập trình SQL thử coi nó có truy vấn vô database của chúng ta được hay không. Nếu mà nó truy vấn vô database được là thành công ha, database này sử dụng được. Rồi ở đây thì nó có lệnh là select là mình chọn ha, ví dụ mình chọn sao là tất cả các cột run từ cái bảng nào. Emoji ha, thử coi nó có truy xuất được không. Nếu mà truy xuất được có nghĩa là cái thao tác mình restore nó thành công, database nó sử dụng được bình thường hơn. Rồi mình skill thử. Rồi vậy là tôi đã lấy ra được cái danh sách các nhân viên, thì chứng tỏ là database từ một cái file chấm bắc là mình đã restore lại cho người ta thành công ha. Rồi rồi hồi nãy là mình làm cái thao tác là restore, còn giờ mình muốn backup thì sao? Giả sử người ta có database vậy, người ta yêu cầu mình backup lại database này lại, bây giờ mình làm thao tác ngược lại phải không? Có này rồi mình backup lại, tự nhiên nó sẽ có cái lệnh cho mình backup thôi, đúng không? Hồi nãy là mình đang làm restore nha, tức là có back để restore, còn giờ mình lại gì? Database có rồi, yêu cầu mình backup lại để có gì trục trặc lại sao? Mình restore lại, phải không? Mình phải biết cả thao tác backup restore. Thì ví dụ đây là database, nó yêu cầu mình vô anh backup database lại đi ha, để sau này
cần nếu mà gì đó cần phục hồi database lại thôi. Thì trong cái database này nó có cái task thì đó là backup, phải không bạn? Thay vì nãy mình restore thì nó có một cái tác vụ là gì? Backup thôi, phải không? Nó rất là đơn giản, thì mình chọn backup thôi. Rồi thì lúc giờ nó sẽ cho mình backup database nào, nó cho mình backup database nào ha, thì mình chọn database Nordwind để mình backup thôi. Rồi ok, đó thì nó backup ra cho mình thôi. Và khi backup thì nó sẽ tạo thành Nordwind.bat cho mình đúng ngay thư mục cũ luôn nha, đúng ngay thư mục cũ luôn. Cái file này là nãy là mình chép vô để mình làm gì, để mình restore phải không? Giờ mình xóa cái file.bat này đi nha, xóa đi. Rồi giờ cái database mình nó vẫn là vậy phải không? Giờ mình backup lại phải không? Backup lại thì mình chọn đây, mình backup thôi. Đó, giờ nó hỏi mình backup ở đâu thì mặc định là nó sẽ backup vô thư mục backup nha, mặc định là nó sẽ backup vô thư mục backup và thành đúng cái tên chấm bắt thôi, mình ok thôi. Rồi xong rồi đó. Đó, vậy backup là mình sẽ có được cái file chấm bắt này, phải không? Thay vì nãy mình lên mạng mình chép về, chẳng qua người ta up cái file này lên cho mình tải về thôi, còn giờ mình backup là file này thôi, thì mình lấy file này sau này mình restore lại thôi. Thế là nó tạo lại cái file chấm bắt này cho mình thôi. Rồi mình lấy cái file này mình bỏ qua con NAS hay gì của mình đó, con SAM con gì đó để lưu lại, để sau này cần phục hồi database của công ty gì đó thì mình đem này mình vô mình restore lại là xong vấn đề, mình không có sợ bị mất mát ha. Rồi do đó cái thao tác backup restore nó tương đối khá đơn giản ha.